Tổng thống Zelensky ẩn ý trách móc phương Tây, nói chỉ có Ukraine đang trả giá. Quan chức ly khai thông tin Ukraine đủ sức tấn công quân Nga trong dịp năm mới. Trong khi đó, tướng Ukraine nói Nga muốn kéo dài xung đột. Nga cảnh báo về đòn tấn công nếu Mỹ gửi hệ thống Patriot cho Ukraine. Tổng thống Putin khẳng định, trái với kỳ vọng của phương Tây, GDP của Nga chỉ giảm 2,5% năm 2022. Tin tức khác, hàng loạt tiếng nói kêu gọi cải tổ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. 2 người tử vong, 51 người mất tích do sạt lở ở Malaysia. Bão mùa đông tiếp tục càn quét khắp nước Mỹ. Mưa sao băng Gemini thắp sáng bầu trời Lệ Giang, Trung Quốc. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Zelensky vừa có nhiều bình luận đáng chú ý khi trả lời phỏng vấn với tờ Economist của Anh. Ông cho rằng sự thiếu hỗ trợ của cộng đồng quốc tế dành cho Kyiv khiến cho Ukraine phải tiếp tục chiến đấu đến khi giành thắng lợi, không thể chấp nhận thỏa thuận ngừng bắn. Tổng thống Ukraine Zelensky trong bài phỏng vấn với tờ The Economist đăng ngày 15 tháng 12 cho biết Kyiv không có lựa chọn nào khác ngoài việc chiến đấu để tái thiết lập biên giới của đất nước như năm 1991. Lý do vì cộng đồng quốc tế đã không thể giữ vững cam kết an ninh cho Ukraine, khiến cho chỉ có Ukraine phải trả giá trong cuộc xung đột hiện tại. Báo The Economist trao đổi với ông Zelensky ngày 8 tháng 12 nhưng đăng bài phỏng vấn vào một tuần sau đó. Trước đó, ngày 6 tháng 12, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nêu ý kiến một thỏa thuận đình chiến dựa trên tình hình giao tranh hiện nay sẽ là hòa bình giả tạo. Ông nói thêm, Washington quyết tâm hậu thuẫn Kyiv bất kể họ lựa chọn thời điểm và cách thức tiến hành đàm phán như thế nào. Ngoại trưởng Mỹ ủng hộ Ukraine lấy lại các vùng lãnh thổ đã bị Nga kiểm soát từ ngày 24 tháng 2. Tuy nhiên, khi trả lời phỏng vấn với tờ Economist, Tổng thống Zelensky khẳng định ông muốn khôi phục lãnh thổ ban đầu của đất nước, bao gồm bán đảo Crimea và toàn bộ vùng Donbass. Nhà lãnh đạo Ukraine nói, đó là cách khép lại xung đột, còn mọi kết quả khác không phải là sự kết thúc, chỉ là đóng băng. Ông Zelensky cho rằng Ukraine không thể để Nga kiểm soát Crimea vì không ai có thể tha thứ cho điều đó. Ông Zelensky lập luận, nếu ký thỏa thuận đình chiến với Nga, điều đó chỉ giúp Moscow trở nên hùng mạnh hơn và trở lại tấn công dữ dội hơn. Ông Zelensky cho biết, chúng tôi đã từ bỏ vũ khí hạt nhân để đổi lấy những cam kết an ninh. Vậy các cam kết đó có hiệu quả hay không? Câu trả lời là không. Tại sao chỉ có Ukraine phải trả giá đắt như thế? Chúng tôi biết ơn những người hỗ trợ mình, nhưng chỉ có chúng tôi đang phải trả giá, ông Zelensky nói. Hiện phía Nga và phương Tây chưa có phản ứng mới về bài phỏng vấn của ông Zelensky. Được biết, Ukraine tuyên bố độc lập vào tháng 12 năm 1991. Với nền độc lập này, Ukraine trở thành cường quốc hạt nhân thứ 3 thế giới, nhưng trong một thời gian ngắn. Đó là do khi Liên Xô tan rã, hàng nghìn vũ khí hạt nhân, ước tính khoảng 1/3 kho vũ khí hạt nhân của Liên Xô được để lại trên đất Ukraine. Tới ngày 5 tháng 12 năm 1994, tại hội nghị ở thủ đô của Hungary, các nước gồm Mỹ, Nga, Ukraine, Anh đã ký bản ghi nhớ Budapest. Cam kết quan trọng nhất của các nước này là tái khẳng định nghĩa vụ của họ để kiềm chế bất kỳ mối đe dọa hoặc động thái sử dụng vũ lực chống lại toàn vẹn lãnh thổ và độc lập chính trị của Ukraine. Đổi lại, Ukraine có nghĩa vụ chuyển giao kho vũ khí hạt nhân lớn thứ 3 thế giới lúc đó. Từ khi xung đột bùng nổ ngày 24 tháng 2 năm 2022, nhiều quan chức Ukraine nghi ngờ về quyết định từ bỏ vũ khí hạt nhân. Theo đài RT của Nga, cách nói Ukraine từ bỏ vũ khí hạt nhân theo Hiệp ước 1994 là không chính xác, bởi vì Ukraine không hề sở hữu vũ khí hạt nhân, mà chỉ có Nga được công nhận là chủ sở hữu duy nhất của kho khí tài thời Liên Xô, RT viết. Điện Kremlin gửi quân tới Ukraine từ ngày 24 tháng 2 để phi quân sự hóa và phi phát xít hóa nước hàng xóm, sau khi cáo buộc Kyiv không tuân thủ các hiệp ước Minsk. Đến cuối tháng 9, Nga sáp nhập 4 vùng của Ukraine, sau đó tuyên bố sẵn sàng bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ Nga, bao gồm bán đảo Crimea, bằng tất cả phương tiện sẵn có. Ukraine và phương Tây cáo buộc việc sáp nhập là phi pháp. Washington và các đồng minh đã không ngừng viện trợ tài chính và quân sự cho Kyiv. Trong năm nay, chỉ riêng Mỹ đã hỗ trợ cho Ukraine hơn 40 tỷ đô la.
Thưa quý vị, TASS đưa tin, một quan chức phe ly khai thân Nga cho rằng Ukraine sẽ lợi dụng dịp năm mới 2023 để thực hiện các hành vi kích động, dù cho họ không có đủ sức mạnh để xuyên thủng các phòng tuyến vững chắc của Nga. TASS cho biết, gần đây Ukraine đã hé lộ kế hoạch tấn công quân Nga trong mùa đông. Cụ thể, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov ngày 15 tháng 12 nói với tờ Newsweek rằng quân đội Ukraine dự kiến thực hiện cuộc tấn công mạnh khi mặt đất đóng băng cứng hơn vào mùa đông. Tạp chí Mỹ cho biết thêm, khả năng tấn công của Ukraine phụ thuộc vào thời điểm cung cấp vũ khí của phương Tây. Bình luận về phát biểu của Bộ trưởng Ukraine, ông Rodion Mironik, người từng đại diện phái đoàn Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng ở Moscow cho rằng Ukraine sẽ không cố gắng đàm phán để đạt được ngừng bắn tạm thời, vì điều đó là miễn bàn. Nhiều khả năng họ sẽ lợi dụng dịp Giáng sinh và năm mới để có hành vi kích động hoặc cố gắng tấn công nhỏ vào một số phòng tuyến Nga. Tuy nhiên, điều kiện kỹ thuật của quân đội Ukraine hiện không ở mức tốt nhất do đã bị oanh kích vào hệ thống hậu cần và do sự trì hoãn các chuyến hàng viện trợ vũ khí. Hơn nữa, Nga phòng vệ vô cùng chắc chắn ở Bakhmut và Soledar. Vì vậy, các tuyên bố của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine chỉ là sự thổi phồng trên truyền thông, ông Mironik nói với TASS. Theo Reuters, Văn phòng Công tố tỉnh Kharkiv cáo buộc Nga đã tấn công tên lửa vào ngày 15 tháng 12, khiến một nhà kho bị hư hại nghiêm trọng. Ông Dmitry Chubenko, người phụ trách truyền thông ở Văn phòng Công tố tỉnh Kharkiv khẳng định lực lượng của Moscow đã phóng các tên lửa S-300 từ tỉnh Belgorod của Nga, tấn công vào tỉnh Kharkiv gần biên giới. Hiện không có báo cáo thương vong. Ông Chubenko nói thêm, nhà kho bị tập kích hoàn toàn trống rỗng, không có liên hệ gì với quân đội. Thông báo của phía Ukraine hiện chưa thể kiểm chứng. Một quan chức quân sự cấp cao của Ukraine ngày 15 tháng 12 nhận định quân Nga đang quyết tâm bám rễ, kéo dài xung đột và muốn kiểm soát toàn bộ lãnh thổ Ukraine. Reuters đưa tin, chuẩn tướng Ukraine Oleksiy Gromov nói trong một cuộc họp báo rằng Điện Kremlin đã nhận ra không thể giành thắng lợi trong thời gian ngắn. Vì vậy, họ đang muốn kéo dài xung đột để làm kiệt quệ Ukraine và các đối tác của chúng tôi. Ông Gromov cũng bác bỏ khả năng đình chiến vào dịp năm mới 2023. Chuẩn tướng Ukraine tuyên bố, chúng tôi chỉ chấp nhận một thỏa thuận hòa bình vững chắc sau khi không còn một lính Nga nào ở lại lãnh thổ Ukraine. Mặt khác, ông Gromov nhận xét, mặc dù Nga và đồng minh Belarus đang tập trận gần biên giới phía bắc của Ukraine, nhưng ít có khả năng Moscow tiến hành mũi tiến công mới từ Belarus. Cũng trong cuộc họp báo ngày 15 tháng 12, Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine bà Hanna Malia tán thành quan điểm Nga đang thực hiện giao tranh tiêu hao ở Ukraine. Bà nói thêm, chúng tôi và thế giới không thể lơ là bởi vì mục tiêu cuối cùng của Moscow là kiểm soát toàn bộ lãnh thổ Ukraine. Theo Reuters, một số mảnh vỡ của các máy bay không người lái đã được trưng bày trong cuộc họp báo. Ukraine nói đó là vũ khí Nga sử dụng để tập kích vào các cơ sở hạ tầng năng lượng. Hiện Nga chưa phản hồi về các tuyên bố của giới lãnh đạo quân sự Ukraine. Trước đó, Điện Kremlin cũng bác bỏ khả năng đình chiến vào dịp Giáng sinh. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga đã sẵn sàng cho tiến trình đàm phán, nhưng nhận thấy Kyiv và phương Tây chưa bày tỏ thiện chí. Bằng chứng là các lô hàng viện trợ vũ khí vẫn đang ồ ạt đi tới Ukraine. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 15 tháng 12 tái khẳng định tất cả vũ khí phương Tây chuyển tới Ukraine đều là mục tiêu tấn công hợp pháp của quân Nga. Bà Zakharova cho biết trong cuộc họp báo hàng tuần, chúng tôi muốn nhắc lại rằng mọi vũ khí mà phương Tây chuyển tới Ukraine đều là mục tiêu hợp pháp cho lực lượng Nga. Các vũ khí đó sẽ bị thu giữ hoặc phá hủy. Tuyên bố của bà Zakharova đưa ra sau khi truyền thông cho biết Washington đang hoàn thiện kế hoạch gửi hệ thống phòng không Patriot cho Ukraine. Reuters dẫn lời ba quan chức Mỹ ngày 13 tháng 12 cho biết Mỹ sẽ sớm thông báo quyết định trong vài ngày nữa. Patriot được đánh giá là một trong những hệ thống phòng không tiên tiến nhất của Mỹ, có thể chống lại tiêm kích, tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo. Mỗi hệ thống thường bao gồm bệ phóng, radar và các phương tiện hỗ trợ khác, theo Reuters. Đại sứ quán Nga ở Washington lưu ý, nếu Mỹ gửi cho Ukraine hệ thống Patriot, thì đó là hành vi kích động, có thể dẫn tới nhiều hậu quả khó lường. Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 15 tháng 12 cho biết tổng sản phẩm quốc nội GDP của Nga dự báo giảm 2,5% trong năm 2022. Trong cuộc họp với các quan chức ngày 15 tháng 12, ông Putin thông báo GDP của Nga dự kiến giảm 2,5% năm nay, khác biệt đáng kể so với dự đoán trước đó của phương Tây về sự sụt giảm 20%.
Ông Putin khẳng định các kết quả kinh tế của Moscow năm 2022 sẽ đem tới sự thất vọng cho Liên minh phương Tây sau khi họ đã cố gắng ghi chúng ta xuống trong cuộc chiến kinh tế. Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề nhân đạo kiêm điều phối viên cứu trợ khẩn cấp, ông Martin Griffiths cho biết hiện tại không có nhiều hy vọng về mở rộng thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine. Ông Griffiths ngày 15 tháng 12 cho rằng, ở thời điểm hiện tại, ít có khả năng sáng kiến ngũ cốc của Ukraine sẽ được mở rộng, với hy vọng có thể xuất khẩu thêm hàng hóa từ các cảng biển mới hoặc giảm thời gian giám sát. Kyiv đã kêu gọi mở rộng thỏa thuận với Moscow, tuy nhiên điều phối viên cứu trợ khẩn cấp Liên Hợp Quốc nói với Reuters, thật tốt nếu thỏa thuận có thể mở rộng, giúp cho Ukraine xuất khẩu thêm nhiều ngũ cốc ra thế giới, nhưng điều đó không khả thi ở thời điểm hiện nay. Ông Griffiths đã có chuyến công tác tới Ukraine trong tuần này, thăm hai thành phố miền Nam Mykolaiv và Kherson. Trong cuộc họp báo sáng ngày 15 tháng 12, ông Griffiths cho biết, khủng hoảng ở Ukraine rất nghiêm trọng, trong khi các tổ chức nhân đạo quốc tế chỉ tiếp cận được chưa tới 14 triệu người ở quốc gia Đông Âu này, kể từ khi xung đột bùng phát. Thưa quý vị, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa tổ chức tranh luận mở về củng cố chủ nghĩa đa phương trong ngày 14 tháng 12, đài NHK của Nhật Bản đưa tin. Tại cuộc họp, các bên cũng có kêu gọi cải tổ khẩn cấp Hội đồng Bảo an. NHK cho hay, các quan sát viên cho rằng Hội đồng Bảo an đã không thể đưa ra hành động chung với tình hình ở Ukraine và các vấn đề quan trọng khác do bất đồng giữa các thành viên có quyền phủ quyết. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres phát biểu rằng các cuộc xung đột ngày càng diễn biến phức tạp, trong khi đó khuôn khổ cho các hợp tác quốc tế không thể theo kịp với những tiến triển của xung đột. Các vấn đề nhanh chóng biến thành trò chơi có tổng bằng không và sự phân cực. Các công cụ và cách tiếp cận của chúng ta cần phải cải tổ, ông Guterres nói. Một tiếng nói khác kêu gọi thay đổi đến từ Ngoại trưởng Jaishankar của Ấn Độ, nước đang giữ vai trò Chủ tịch Hội đồng Bảo an trong tháng 12. Ông cho biết, lời kêu gọi thay đổi đã trở nên cấp thiết hơn trong bối cảnh các áp lực đã gia tăng đối với hệ thống quốc tế trong những năm gần đây. Ngoại trưởng Ấn Độ lưu ý, những áp lực đó đã mang tới sự bất bình đẳng và bất cập trong cách thế giới đang vận hành. Ngoại trưởng Nhật Bản Yamada Kenny cũng tham dự cuộc họp. Ông nói, việc Nga tấn công Ukraine đã đặt ra thách thức đối với uy tín của Liên Hợp Quốc. Niềm tin của thế giới dành cho tổ chức này cần được khôi phục, ông Yamada tuyên bố. Được biết, Nhật Bản sẽ là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an từ tháng 1 năm 2023. Theo NHK, nhiều bên khác cũng kêu gọi cải cách Hội đồng Bảo an. Một số ý kiến cho rằng số lượng thành viên thường trực trong hội đồng phải tăng lên từ mức 5 ở hiện tại. Các quan chức khác lại đề nghị nên bãi bỏ quyền phủ quyết. Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc, ông Vasily Nebenzia khẳng định việc cải tổ là cần thiết. Tuy nhiên, trong vấn đề Ukraine, ông cho rằng chính các nước phương Tây đã gây phức tạp tình hình. Theo NHK, việc cải tổ Hội đồng Bảo an chưa thể xảy ra, do điều đó cần sự chấp thuận của tất cả các thành viên thường trực, gồm Trung Quốc, Pháp, Nga, Vương quốc Anh và Hoa Kỳ. Ngoài ra, phải sửa đổi hiến chương Liên Hợp Quốc. Chuyển sang các tin tức khác, thưa quý vị, Malaysia báo cáo ít nhất 2 người tử vong và hơn 50 người mất tích sau khi xảy ra lở đất ở một khu cắm trại vào sáng sớm ngày 16 tháng 12. Hiện công tác tìm kiếm cứu nạn đang khẩn trương tiến hành. Vụ lở đất ở bang Selangor, ngoài ô thủ đô Kuala Lumpur, xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng ngày 16 tháng 12. Cơ quan cứu hộ của bang cho biết, trong số những người gặp nạn, có 2 người tử vong, 3 người bị thương, 51 người khác chưa rõ tình trạng. Ngoài ra, 23 người đã được tìm thấy an toàn. Nhà chức trách cho biết, khối đất cao 30 mét đã đổ xuống khu cắm trại, rộng gần nửa hectare. Bão mùa đông tiếp tục càn quét khu vực Trung Tây nước Mỹ trong ngày 15 tháng 12, khiến nhiều nơi chìm trong lớp tuyết dày. Hàng loạt tuyến đường không thể di chuyển và các trường học phải đóng cửa. Do ảnh hưởng của bão mùa đông, phía Bắc nước Mỹ có thể chịu cảnh giá rét, trong khi lốc xoáy có nguy cơ càn quét phía Nam. Cơ quan khí tượng Hoa Kỳ cảnh báo có khả năng tuyết tiếp tục rơi dày khắp miền Đông trong suốt ngày 15 tháng 12, theo giờ địa phương. Băng và tuyết đóng dày có thể làm ngã cây cối và trụ điện, gây mất điện cho nhiều hộ gia đình. Ngoài ra, việc lưu thông trên đường cũng trở nên rất nguy hiểm. Giới chức khuyến cáo các tay lái mô tô hãy ở yên trong nhà. Video do người dân ghi lại cho thấy một nhà ga điện ngầm ở thủ đô Madrid của Tây Ban Nha đã chịu cảnh ngập nước nghiêm trọng trong đợt mưa bão gần đây. Nhà ga phải ngừng hoạt động vì bị ngập nước trong ngày 14 tháng 12. Theo Reuters,
Cơn bão Efrain đã gây mưa rất lớn tại thủ đô Madrid, khiến các phương tiện và người đi bộ chật vật di chuyển. Mưa lớn cũng diễn ra ở nước hàng xóm Bồ Đào Nha và cơ quan thời tiết nước này đã ban hành cảnh báo màu cam ở nhiều khu vực. Trước đó, trong 2 ngày đầu tuần này, cơ quan cứu hộ Bồ Đào Nha đã báo cáo hơn 500 sự cố trên khắp đất nước, chủ yếu ở Lisbon. Các vụ việc thường liên quan tới trạm tàu hỏa, đường phố và đường hầm bị ngập lũ. Nhiều cửa tiệm và nhà hàng đã chìm một nửa dưới dòng nước. Thưa quý vị, những người lướt sóng và công nhân xây dựng đã cùng nhau giải cứu một con cá nhà táng mắc cạn trên bãi biển Rockaway của New York, Mỹ. Hiện không rõ tại sao nó lại dạt vào bờ biển. Con cá nhà táng cái khoảng 3 đến 5 tuổi, dài gần 10 mét, đã được phát hiện vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 12. Khi đó, các công nhân xây dựng đang làm việc ở đê chắn sóng gần đó và nhìn thấy con vật mắc cạn. Đáng buồn là nỗ lực giải cứu thất bại và con cá nhà táng đã chết. Không rõ tại sao nó lại dạt vào bãi biển ở quận Queens, thành phố New York. Khép lại bản tin hôm nay, mời quý vị cùng chiêm ngưỡng mưa sao băng Geminis, được mệnh danh là vua của các trận mưa sao băng. Các thiên thể đã thi nhau thắp sáng bầu trời đêm trên núi tuyết Ngọc Long thuộc thành phố Lệ Giang, tỉnh Vân Nam, phía tây nam Trung Quốc. Đài CCTV cho biết, mưa sao băng thường diễn ra từ ngày 4 đến ngày 17 tháng 12 hàng năm và được những người yêu thích thiên văn xem là đợt mưa sao băng đẹp nhất trên bầu trời Trung Quốc. Mưa sao băng đạt cực đại vào lúc 9 giờ tối ngày 14 tháng 12 và những người quan sát có thể nhìn thấy 150 sao băng mỗi giờ với sự giao thoa huyền ảo của ánh trăng. Núi tuyết Ngọc Long là một trong số ít địa điểm quan sát sao băng được quốc tế công nhận. Nằm ở 27,5 độ Vĩ Bắc, ngọn núi chính là một địa điểm tuyệt vời cho những ai muốn ngắm mưa sao băng. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.